Xin chào các anh chị, hôm nay em sẽ làm một series hướng dẫn bài giảng bài cơ bản. Mong muốn của em là sẽ giúp được phần nào cho các anh chị ở xa không có điều kiện để học trực tiếp. Anh chị nào đã biết vẽ rồi thì mình sẽ xem như là mình ôn lại. Thì sau series này các anh chị sẽ vẽ được những sản phẩm mang phong cách cá nhân của mình, giống như áo thun, quần jean, áo sơ mi, túi xách hoặc nón. Thì ở bài đầu tiên hôm nay sẽ nói về những dụng cụ cơ bản cần để chuẩn bị để vẽ trên vải. Để vẽ thì mình cần chuẩn bị 8 dụng cụ như sau. Thứ nhất là màu vẽ, cọ vẽ, khung căng, đĩa đĩa này là để đựng màu nha anh chị, giấy giữ ẩm, ly nước và bút dựng hình, máy sấy. Thì bây giờ em sẽ giới thiệu chi tiết từng món cho các anh chị. Thì đầu tiên hai dụng cụ quan trọng nhất để vẽ trên vải là màu và cọ. Thì màu để sử dụng vẽ trên vải thì mình sẽ sử dụng màu acrylic. Thì nói chung mà acrylic nào chúng ta cũng có thể sử dụng để vẽ trên vải được. Thì trên thị trường có rất là nhiều nhãn hiệu màu acrylic, giống như hiệu Liquitex, hiệu Bebel, Sakura, 3D, vân vân, rất là nhiều hiệu màu. Thì hiệu nào cũng có thể dùng được để vẽ trên vải. Hiện tại thì em đang sử dụng hiệu màu hiệu Liquitex. Thì đây là một cái set màu của hàng Liquitex. Thì cái dòng màu này thì là một phần là em đã sử dụng quen, một phần là em cảm thấy cái sử dụng màu nó sẽ tươi hơn. Thì bên cạnh đó các anh chị có thể sử dụng những hiệu màu với những cái hiệu khác để mình pha vào chung vẫn dùng được. Thì các anh chị phải hình dung là trong bộ môn này thì cái kỹ năng của mình nó sẽ là cái yếu tố quyết định chính, chứ không phải là màu. Thì dù cho màu có đẹp nhưng mà nếu mình vẽ không tốt thì nó cũng sẽ ra một cái bài không tốt. Thì cái bộ màu này nó sẽ có 12 màu giống như hình đây. Thì bộ màu này giá tiền nó sẽ rơi vào khoảng 1,1 triệu đến 1,3 triệu. Thì em cũng mua lâu rồi nên là cũng không nhớ chính xác, thì em sẽ để link sản phẩm để các anh chị tham khảo. Thì bên cạnh đó thì mặt acrylic bây giờ trên thị trường cũng rất là dễ mua, các anh chị có thể mua được ở hầu hết các họa phẩm. Còn anh chị nào ở xa nếu không có điều kiện để mình đến trực tiếp họa phẩm thì mình có thể mua được sản phẩm trên các cái sàn thương mại điện tử giống như là Shopee, Lazada. Rồi tiếp theo là cọ vẽ. Cọ vẽ thì mình sẽ dùng cọ vẽ dùng hai dòng chính, đó là cọ bản và cọ nét. Cọ bản thì các anh chị sẽ thấy là nó có cái đầu lớn và tròn như vậy, nó sẽ có những cái size nhỏ và size lớn. Rồi cọ nét là nó sẽ có cái đầu nhọn ra như thế này. Thì cọ bản khi sử dụng chúng ta sẽ dùng để vẽ những cái mảng lớn chính của cánh hoa. Thì 90% cái bài vẽ mình sẽ sử dụng cái cọ bản này. Thì cọ nét này chúng ta chỉ dùng để vẽ những cái chi tiết mà nó có dạng là một cái điểm chấm, hoặc là dùng để tỉa vào những cái góc nó rất là nhỏ thôi. Cọ nét thì mình sẽ không sử dụng nhiều lắm. Cọ bản thì các anh chị có thể mua những cái hiệu khác cũng được. Các anh chị lưu ý là khi mua cọ bản mình sẽ mua cọ đầu tròn hoặc là cọ đầu oval nha. Thì ở đây em có cái cọ hiệu là Hen ZBS3, thì em sẽ để hình trên phía trên cho các anh chị xem để mình tham khảo, để mình mua giống để mình sẽ dễ dàng sử dụng hơn. Thì bên cạnh đó, đối với những cái lúc mà cần cọ lớn thì em có sử dụng một cái hiệu cọ khác, thì em cũng sẽ để link trên cái clip cho các anh chị ha. Rồi, mình để cái này qua một bên để cho nó gọn. Rồi tiếp theo cần để vẽ trên vải thì mình sẽ có sử dụng cái khung căng. Cái khung căng này là khung căng để các anh chị thêu, mình cũng sẽ sử dụng nó để mình căng vải lên để mình vẽ. Cái khung căng thì các anh chị có rất là nhiều loại, các anh chị lưu ý là mình mua cái loại mà nó vấn len sẽ dễ sử dụng hơn. Thì đây có một cái khung căng là em mua nó sẵn như vậy, thì nó sẽ có nhiều nó sẽ có nhiều kích thước khác nhau, các anh chị có thể chọn nó từ nhỏ tới lớn. Nếu mà mình có điều kiện thì mình có thể mua từ nhỏ tới lớn luôn, đủ bộ của nó. Thì nó sẽ có từ cái kích thước cỡ tầm 9 cm cho tới 30 cm. Rồi còn nếu không thì mình có thể mua mỗi khúc một cái thôi.
Ví dụ như mình có thể mua cái 9 cm này, cái 20 và cái 30. Và còn cái này là cái khung căn nhỏ hơn một tí này. Cái này là cái em đã mua về và em tự quấn len lại. Thì cái mình tự quấn len này nó hơi cực một xíu, nhưng mà mình căng vải lên thì nó êm hơn một xíu. Nhưng mà cơ bản thì cái này là xài được rồi. Các anh chị có thể mua những cái khung căn này, nó rất là dễ dàng ở trên Shopee nha. Còn nếu mà anh chị nào có điều kiện thì mình có thể ra Hòa Phẩm hoặc là những cái tiệm bán dụng cụ thêu á, nó sẽ bán rất là nhiều cái khung này. Rồi, dụng cụ tiếp theo chúng ta cần đó là một cái đĩa để mình đựng màu. Thì các anh chị có thể sử dụng đĩa ở nhà mình cũng được, nhưng mà lưu ý là các anh chị nên dùng cái đĩa nó cạn một tí thôi để mình dễ lấy màu. Nếu mà dùng cái đĩa mà cái chiều dày này nó cao quá thì khi mà mình lấy màu nó sẽ vướng vô cái tay mình, nó sẽ khó. Và trên cái đĩa này chúng ta sẽ có thêm một cái dụng cụ, đó là cái tờ giấy giữ ẩm. Thì cái tờ giấy này nó sẽ giúp cho màu của mình nó lâu khô hơn. Thì khi mà mình pha màu ra thì nếu mà không có cái giấy này thì mình vừa pha ra là mình vừa vẽ được một lần là nó sẽ khô á. Mình muốn vẽ lại cái màu đó mình phải pha lại, nó sẽ rất là tốn thời gian và nó cũng khó chịu á. Nên là mình sẽ có cái giấy này. Thì cái tờ giấy này nó sẽ hơi khó mua, cho nên là em sẽ để cái link của cái shop mà em mua được ở trên cái phần mô tả của video để các anh chị dễ dàng mình mua ha. Giấy này nó bán ở cái khổ lớn là khổ A3. Thì khi mà mua về các anh chị mình cứ cắt ra cái kích thước nào nó bằng với cái đĩa của mình á. Rồi giờ đầu tiên trước khi sử dụng thì các anh chị phải lưu ý là mình phải ngâm nó trong nước sôi khoảng 15 phút. Tại vì trong giấy nó có cái keo, nếu mà mình không có ngâm thì cái độ hút ẩm của nó sẽ không có tốt. Khi mà mình muốn sử dụng á, thì ở phía dưới cái đĩa mình sẽ lót một cái lớp khăn giấy ướt này, hoặc là khăn ướt cũng được, hoặc là cái khăn giấy bình thường của mình, rồi mình xịt nước cho nó ẩm vô, rồi mình mới đặt cái giấy này lên. Rồi sau đó thì mình cứ việc mà đặt màu ra sử dụng thì màu mà nó sẽ lâu khô dữ lắm. Nếu mà mình xài xong rồi mình rửa cái giấy này lại, mình vẫn xài đi xài lại được rất là nhiều lần nha. Còn nếu mà trường hợp các anh chị sáng vẽ, mình có công việc mình đi đâu đó, mình có thể dùng cái màng bọc thực phẩm mình bọc lại, hoặc là các anh chị dùng cái gì đó để đậy lại, thì tới chiều màu của mình nó vẫn còn ẩm, mình vẫn có thể sử dụng tiếp được. Rồi tiếp theo thì mình sẽ cần một cái ly đựng nước để rửa cọ nè, rồi khăn giấy để mình lau cọ. Thì cái ly này các anh chị có thể dùng bất kỳ một cái ly nào ở nhà mình đựng nước để mình rửa cọ thôi. Thì khi mà lưu ý các anh chị đựng nước rửa cọ mình đừng có đựng nó đầy lên quá. Ví dụ như cái ly này nó cao như vậy thì mình đừng có đựng nó đầy lên tới đây, nó sẽ khó rửa cọ lắm. Mình canh theo cái cọ của mình. Ví dụ như cái cọ mình chạm đáy ở cái khoảng nè, thì các anh chị để nước nó lên tới khoảng chưa hết cái phần mà bằng kim loại của cái cọ, khoảng này thôi là mình rửa là ok nhất rồi. Tại vì nếu mà mấy anh chị để nước cao quá, mình rửa thì khi mà mình rửa xong nước nó sẽ bám trên cái thành cọ nhiều, thì đôi khi mình vẽ nước mình lau nó không kỹ, nước nó sẽ nhiễu trôi xuống cái bài vẽ của mình. Thì khi mà nước nó chảy xuống nó thấm theo màu nữa, nó làm cho màu mình nó lem ra khỏi cái phần mình vẽ, thì mình phải xử lý những cái đó, nó rất là tốn thời gian. Cái này là mình mua cái ly này trên Shopee, nó cũng khá là rẻ tiền, nhìn nó cũng dễ thương. Rồi dụng cụ tiếp theo để mình vẽ lên vải là cái bút để mình dựng hình. Thì các anh chị muốn vẽ, trước tiên thì các anh chị sẽ phải dựng hình trước cái tông lên vải trước rồi mình mới vẽ theo. Thì khi mà các anh chị vẽ quen và các anh chị có thể vẽ trực tiếp, nhưng mà giai đoạn đầu mình mới mà thì bắt buộc mình phải có cái bút mình dựng. Thì để dựng lên vải thì mình sẽ sử dụng một cái bút mà nó phải xóa được trên đó. Thì em hay sử dụng một cái hiệu bút, nó tên là, cái này em đọc đại không biết là đúng không đấy nha, nó tên là Odeme. Thì em sẽ để hình cái sản phẩm này trên video cho mọi người coi cho nó rõ. Bút này thì mọi người mua dễ lắm, ở hầu hết các cái nhà sách nó đều có. Còn chị nào mà mình không có cái điều kiện mình đi tới nhà sách thì mình có thể mua online luôn cũng được.
nó cũng rẻ lắm, tầm 5 hoặc là 10.000 gì một cái như vậy thôi. Một cái thì mình sử dụng cũng được tương đối lâu á. Nhưng mà cái bút này nó là bút mực nước, thì các anh chị chỉ dùng được để vẽ trên những cái vải sáng màu thôi. Còn nếu mà mình muốn vẽ trên vải tối màu thì các anh chị phải dùng một cái loại rét. Thì thông thường là em sẽ sử dụng phấn bảng, cái phấn mà học sinh dùng để viết lên bảng. Thì ví dụ như vải đen hoặc là vải màu tối xanh đen mà đỏ đậm gì đó thì em sẽ dùng cái này. Cái này thì các anh chị mua về cái viên phấn nó không có chuốt nhọn sẵn như vậy đâu, các anh chị phải tự chuốt. Một là các anh chị sẽ mua một cái đầu chuốt bút chì mà nó có loại có hai cái lỗ, một lỗ lớn một lỗ nhỏ. Mình dùng cái lỗ lớn để mình chuốt thì nó sẽ được đẹp hơn. Còn nếu mà anh chị mà mình không muốn đầu tư cái đó thì cũng được, mình có thể dùng dao hoặc là dao rọc giấy á, mình chuốt cho cái nhọn lại để mình dễ vẽ hơn. Thì giờ bút mà để dựng lên vải thì bắt buộc là cái tiêu chí nó phải xóa được nha mấy anh chị. Giờ ví dụ như giờ cái phấn thì nó dễ phấn, khi mà anh chị vẽ lên xong mình muốn xóa thì mình dùng khăn giấy ướt mình lau đi là nó sẽ sạch. Còn cái bút này nè, thì khi mấy anh chị vẽ xong mình dựng hình xong một là mình dựng hình sai, hoặc là sau khi mình vẽ xong mình muốn xóa nó đi thì các anh chị dùng cái máy sấy mình sẽ sấy nó đi. Tức là cái bút này đặc điểm của nó là khi gặp một cái nhiệt độ cao nó sẽ tự động nó bay mất. Rồi thì cái dụng cụ cuối cùng thì nó cũng là em cũng vừa đề cập qua, đó là một cái máy sấy ha. Cái máy sấy này thì các anh chị dùng để một là mình xóa cái bút dựng hình giống như em vừa nói nè, hai là mình sẽ dùng nó để mình sấy ra cái bài mình nó mau khô. Ví dụ như mấy anh chị mới vẽ xong cái chỗ đó mình muốn dời qua vẽ chỗ khác thì các anh chị nên sấy ra cái chỗ đó nó khô hẳn rồi hãy dời qua, để tránh trường hợp là mình chạm tay vào cái vùng mình mới vẽ mà màu nó chưa khô nó sẽ bị lem ra, hoặc là nó dính vào tay mình rồi mình đặt vô nó sẽ dính ra những cái chỗ khác. Rồi vừa rồi là em đã giới thiệu cho các anh chị là tất cả những cái dụng cụ cần để mình vẽ trên vải. Thì các anh chị có thể mua những cái dụng cụ giống của em cũng được, hoặc là những cái hiệu khác cũng được. Thì đặc biệt lưu ý là cái quan trọng nhất là cái màu vẽ với cái cọ vẽ. Thì màu vẽ thì các anh chị dùng màu acrylic hiệu nào cũng được nha. Rồi nếu anh chị màu nó sẽ rất là đa dạng giá, thì nó sẽ có từ rẻ tới mắc. Thì dĩ nhiên là mỗi loại màu nó sẽ có những cái đặc điểm khác nhau. Thì như cái mắc tiền nó cũng phải có cái giá của nó, còn cái rẻ thì nó cũng phải, tại sao nó rẻ, tại sao nó mắc. Thì những màu mà nó đắt tiền hơn thì thông thường là nó sẽ tươi màu hơn, mình vẽ màu nó lên nó rực rỡ nó đẹp hơn. Còn những cái màu mà rẻ hơn thì đôi khi một số màu nó sẽ không quá tươi, mình vẽ mình xử lý nó sẽ hơi khó hơn một chút. Nhưng mà dĩ nhiên là cái này sẽ phụ thuộc rất lớn vào cái kỹ năng vẽ của mình cần phải luyện tập rất là nhiều để mình có thể kiểm soát được. Rồi, bài hôm nay thì đến đây là hết. Thì cảm ơn các anh chị và hẹn gặp lại các anh chị vào trong cái video tiếp theo.